Hello everyone, and now I will talk about design pattern command. Command is a behavioral design pattern that turns a request into a standalone object that contains all information about the request. This transformation lets you parameterize methods with different request delay or queue, a request execution, and support undauntable operation. Nói tóm lại là nó sẽ biến một cái yêu cầu thành một cái đối tượng độc lập chứa tất cả thông tin về yêu cầu đó. Ví dụ như bạn muốn bật một cái quạt đúng không? Thì bạn phải biến một cái yêu cầu thành thành một cái object và nó sẽ chứa tất cả những cái biến để thực hiện cái yêu cầu đó của bạn. Okay, the next we come to components. There are five components. Firstly, the invoker. Invoker is responsible for initiating request. This class must have a field for storing a reference to a command object. The sender triggers that command instead of sending the request directly to the receiver. Nói tóm lại là cái invoker này là nó sẽ tiếp nhận cái request từ phía người dùng và nó đóng gói cái request đó và nó thiết lập cái receiver. The next is command. Command interface usually declaration does a single method for executing the commands. Kiểu như là nó sẽ là một cái abstract hoặc một cái interface mà nó chỉ có một cái phương thức là execute thôi. Mà nó muốn execute cái gì thì những cái execute đó nó sẽ lấy từ cái concrete command. Okay, và concrete command implements various kinds of requests. A concrete command isn't supposed to perform the work on its own, but rather to pass the call to one of the business logic objects. However, for the sake of simplifying the code, the class C can be merged. Kiểu cái concrete command này là nó sẽ là một cái implementation của cái command, có nghĩa là cái command nó sẽ execute thôi, nhưng mà nó execute cái gì thì nó phải lấy từ cái concrete command này. Và cái concrete command này nó sẽ thực thi bằng việc gọi các operation đang hoãn trên receiver. Và mỗi cái concrete command này nó sẽ phục vụ cho một cái case request riêng của nó. Okay, the next we will have receivers. So the receiver class contains some business logic. As most any object may act as a receiver. Most commands only handle the details of how a request is passed to the receiver, while the receiver itself does actual work. Nói chung nó là một cái người nhận. Đơn giản vậy đi, nó là một cái người nhận rồi. Còn xíu nữa mình sẽ giải thích chi tiết hơn. So next we come to client. Client create a concrete command object. The client must pass on of the request parameters, including a receiver instance, into the command's constructor. After that, the result command may be associated with one or multiple senders. Nói chung là tóm lại là cái thằng client này nó sẽ tiếp nhận cái request từ phía người dùng và nó đóng gói nó lại thành cái concrete command thích hợp và nó thiết lập receiver. Okay, the next we will see capabilities. So the parameterized objects with operation, queue operations, schedule their execution or execute them remotely, implement
resourceable operation. So the next, we come to how to implement. Firstly, we must declare the command interface with a single execution method. Start extracting requests into construct command class that implement the command interface. Identify class that will act as senders. Add the fields for storing commands into this class. Change the senders so they execute the command instead of sending a request to the receiver directly. And first, the client should initial objects in the following order: create receivers, create commands, create senders. Sau tí nữa, phần này mô thì em sẽ có một cái giải thích kỹ về cái này, kèm một cái ví dụ. Nên mọi người tạm thời cứ hiểu như vậy là. Okay, the next we come to advantage and disadvantage. About advantage, the single responsibilities principle. You can decouple class that invoke operations from class that perform the operations. Open or close principle. You can introduce new commands into the app without breaking existing client code. You can implement undo or redo. You can implement defer execution of operations. You can assemble a set of simple commands into a complex one. Loading advantage. The code may become more complicated since you're introducing the whole new layer between sender and receiver.